Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái kệ của hãng IKEA, kệ dùng để gắn lên trên tường. Mình mới mua của hãng IKEA về. Thì cái kệ đó nó có tên là Moss Planda, có giá là 14.99 đô. Có chiều dài là 45 1/4 inch, tương đương với 115 cm. Thì khi mà mình gắn lên tường nó sẽ có thể để được những cái đồ trang trí nhỏ, ví dụ như là mấy cái đồ khung hình này chẳng hạn. Ok, bây giờ mình sẽ mở ra và gắn lên tường cho các bạn coi nhé. Đây là sách hướng dẫn cách mình lắp ráp. Cái mình mua là cái có chiều dài 115 cm, là cái dài phía trên này. Ở trong này vì là gắn lên tường nên mình sẽ cần phải khoan tường và đo để sao cho chính xác để gắn 3 con vít này vô. Tiếp theo, do gắn lên tường nên chúng ta sẽ cần một cái khoan và một cái mũi khoan. Tiếp theo đó là một cái thước để mình căn, một thước laser để mình căn level cho nó dễ. Sau đó là một cái búa, một cái thước dây, ba con vít tắc kê và một cây vít.
Vậy là sau khoảng 30 phút mình đã hoàn thành việc gắn cái kệ này lên trên tường, và mình đã à, sắp xếp một số đồ lên trên đó. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy thích kênh của mình, các bạn hãy đăng ký để coi những video lần sau nhé. Xin chào tạm biệt.